Xin chào tất cả các bạn. Bánh donut thì hầu như ai cũng thích, người lớn hay trẻ nhỏ đều thích. Và đặc biệt mình làm ra được những chiếc bánh ngon cho con mình ăn thì lại là càng vui hơn, đúng không ạ? Và sau đây là cách làm của mình. Mình xin chia sẻ đến cả nhà nhé. Trước tiên thì mình sẽ chuẩn bị đến cái phần bột hồ, bột than hông. Mình cần có 200ml sữa tươi, không đường, 40g bột mì đa dụng hoặc là bột mì số 11 ở bên Việt Nam. Mình trộn đều, mình nấu ở trên lửa nhỏ cho đến khi mà cái bột nó sền sệt lại là được nhé. Mình để vào một bên cho nó nguội. Và kế đó thì mình đi chuẩn bị cái phần bột cái. Mình cần có là 100ml nước lọc, 1 muỗng cà phê đường là cỡ 3g, 6g men nở nhanh. Mình dùng cái loại men này cho tất cả các loại bánh mình làm luôn á các bạn. 100g bột mì đa dụng hoặc là bột mì số 11. Mình quậy lên và mình để ở nhiệt độ phòng, nó nở lên cỡ gấp 6 gấp 7 lần trong vòng 40 phút nhé. Trong thời gian mình đợi thì mình chuẩn bị đi cái phần bột chính. Thì bột mình dùng là bột hiệu này để các bạn, mình mua trong Costco ở bên Mỹ á. Mình cần có là 600g bột, 60g đường cát, 6g muối. Sữa đặc á, mình cần có 50g. Sữa này mà mình tự làm đó các bạn, mình có chia sẻ video rồi. 100ml nước lọc, 1 cái trứng 50g. Sữa tươi mình cần có là 130g. Rồi toàn bộ cái phần bột hồ mình có máy thì mình bỏ lên mình trộn với cái số nhỏ nhất. Còn nếu các bạn không dùng máy thì các bạn có thể dùng cái vá các bạn trộn cũng được. Mình trộn cho nó đều xong thì các bạn để đó, các bạn cho bột nó nghỉ trong thời gian mà mình chờ đợi cái phần bột cái nó nở đủ đó các bạn. Thì khi mà bột cái mà nó nở đủ rồi đó thì các bạn sẽ đổ chung vô cái phần bột chính và các bạn nhồi. Thì nếu mà các bạn không có máy á, thì tốt nhất thì các bạn trộn bằng tay cho nó đều và các bạn để nó nghỉ chừng 5-10 phút rồi các bạn lại trộn tiếp nha các bạn. Hoặc là các bạn để bột qua đêm á, rồi qua ngày mai các bạn làm thì bột nó cũng mịn. Còn nếu mà còn dùng máy như mình thì các bạn dùng cái số trung bình thôi, các bạn trộn cho nó vừa đủ mịn tới thôi các bạn. Bột mà nó không còn dính cối nữa là tốt. Cho dù nó không có mịn thì cũng được, không sao nhé. Đặc biệt cái bột này các bạn càng nhồi thì bánh nó sẽ càng dai, cho nên mình không cần nhồi kỹ. Và cái bánh này tốt nhất thì các bạn sử dụng cái phương pháp mà không nhồi á. Thì khi ra cái bánh, kết cấu bánh rất là ngon, mềm xốp. Trộn mịn xong thì các bạn để nghỉ 10 phút. Cái công thức này thì mình chia ra được cỡ 45 cho 48 phần bột nhỏ đó. Mình làm bánh nhỏ thôi chứ mình không có làm bánh lớn. Bánh lớn làm thì nhanh nhưng mà bánh nhỏ thì nó dễ thương, đúng không? Và nếu các bạn nào lần đầu đến với kênh của mình, nếu thấy thích thì hãy nhấn đăng ký, like, share để ủng hộ cho mình với nhé. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều. Rồi xong rồi các bạn vây tròn cái cục bột lại. Các bạn làm hết một lượt xong rồi các bạn quay lại cái cục bột đầu tiên. Bắt đầu các bạn tạo hình cái bánh donut. Nếu mà các bạn làm theo cái kiểu như mình thì các bạn không cần phải cái dụng cụ gì hết trơn ha. Các bạn chỉ cần đục một lỗ rồi các bạn xoay cho nó tròn tròn như vậy là được. Rồi xong rồi là các bạn để ủ. Thì các bạn để nó ở trên một cái miếng giấy nướng, giấy nến không dính nha các bạn. Và các bạn cắt sẵn cũng được, hoặc là cắt sau cũng được. Rồi các bạn xịt nước để giữ ẩm cho bột. Và sau đó các bạn để bột ủ nở gấp đôi. Thì cỡ chừng trong vòng 50 phút cho tới 1 tiếng gì đó. Trong thời gian chờ đợi thì mình làm cái phần glaze, cái nước sốt phủ lên bánh á. Thì mình cần có 150g đường bột,
35ml sữa tươi và 35g bơ đã làm tan chảy, và 1 muỗng cà phê hương vanilla. Cái này là cái phủ cơ bản. Còn nếu mà các bạn thích vị chocolate thì các bạn pha thêm vô cái phần hỗn hợp đó 1 muỗng canh bột cacao đó các bạn, hoặc là hơn theo cái khẩu vị của các bạn. Và cái hương dâu thì các bạn thay cái phần sữa là bằng 50g dâu xay đó các bạn. Mình muốn cái màu đẹp hơn thì các bạn cho thêm 1-2 giọt màu đỏ nhé. Và khi bột nở đủ rồi thì các bạn đi chiên bánh. Các bạn làm nóng dầu trên lửa trung bình yếu. Nếu mà có đo nhiệt độ thì nhiệt độ cỡ 170 độ C hoặc 80 độ C là được nhé. Rồi mình thả bánh vô mình chiên. Các bạn mình cắt sẵn cái tờ giấy như vậy thì khi các bạn thả vô chiên nó rất là dễ dàng. Các bạn không cần phải thả nguyên cái tờ giấy vô trong cái dầu đâu. Nếu mà cái giấy của các bạn nó dính thì các bạn có thể quét một lớp dầu trước khi các bạn để cục bột lên, thì khi mà các bạn thả bánh vô thì nó cũng rớt ra rất là dễ. Và các bạn chiên thì mình cứ xoay qua xoay lại cho nó đều, nó vàng hai mặt, cho đến khi mà nó vàng vừa ý là mình vớt ra nha các bạn. Các bạn như lưu ý là mình chiên trên lửa trung bình yếu thôi ha, dầu không được nóng quá thì bánh nó sẽ nhanh cháy và ở bên trong nó không kịp chín đó các bạn. Và mình cứ thế mình tiếp tục mình chiên các mẻ sau cho đến khi hết thì thôi nhé các bạn. Khi mà chiên xong thì bắt đầu mình phủ mấy cái sốt lên trên bánh. Mình thích hương gì thì mình làm cái hương đó. Còn đây là cái phần mà mấy đứa nhỏ nhà mình nó thích nhất nè. Nó thích ăn cái gì thì nó cứ tự lấy rồi nó tự nó phủ sốt rồi phủ cái sprinkle lên rồi nó ăn. Nói chung là mấy đứa nhỏ ở nhà nó rất là thích cái bánh này, và mình nghĩ chắc các bé, đa số các bé đều thích. Còn riêng bản thân mình thì mình thích cái bánh mình chỉ cần phủ đường cát lên thôi là ăn là nó ngon rồi. Mình không cần phải sốt này sốt kia đâu các bạn. Bánh này ăn buổi sáng mình ăn mình uống cà phê là ngon lắm các bạn. Với lại là cái cách làm của mình là có bột hồ với lại bột cái đó, cho nên cái bánh của mình nó mềm cho tới ngày hôm sau luôn đó các bạn. Và để lâu nữa thì các bạn nên để trong tủ lạnh. Khi ăn thì các bạn chỉ cần hâm sơ lại qua microwave là nó mềm ngon lắm các bạn. Công thức này thì rất là đơn giản. Mình chịu khó mình làm bột cái thì cái bánh của mình lúc nào nó cũng ngon nha các bạn. Và cái bột hồ thì là cũng giống như là một cái nguyên liệu gọi là cái phụ gia để cho cái bánh của mình nó mềm lâu đó. Thì ở ngoài tiệm thì người ta dùng phụ gia để cho cái bánh nó mềm, thì mình ở nhà mình dùng cái bột hồ này ha. Và video của mình đến đây đã hết rồi. Mình cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Bye bye và hẹn gặp lại video kỳ tới.